Kính thưa quý vị, người thành công không đổ lỗi thất bại do hoàn cảnh xấu hay là đối thủ quá mạnh, mà tất cả nguyên do đều từ chính bản thân. Và họ cũng hiểu rõ 3 quy luật có thể dẫn đến thành tựu cao. Vậy 3 quy luật thành công ít người nhận ra đó là gì? Thưa quý vị, 3 quy luật thành công ít người nhận ra đó là: 1. Quy luật sinh trưởng của nấm. Trong tâm lý học có khái niệm quy luật của nấm. Nấm mọc ở những cái nơi góc tối, ẩm ướt. Chúng không có ánh sáng mặt trời hay là sự nuôi dưỡng của phân bón. Vì vậy, chỉ có thể tự lo cho mình. Trong giai đoạn này, nếu từ bỏ sự trưởng thành, nó sẽ chỉ là cây nấm thấp lùn, cả đời chìm trong bóng tối. Nhưng nếu kiên trì, đến khi đủ cao lớn, vươn lên mới trở thành sản vật quý. Ví dụ như câu chuyện 2009 được coi là năm thành công vang dội của vũ công diễn viên Mỹ Rachel Smith. Cô nhận được nhiều lời mời biểu diễn đến mức phải thốt lên, nằm mơ cũng chẳng thấy được. Nhưng vài tháng trước đó, Rachel vẫn là một diễn viên vô danh. Trong lĩnh vực sân khấu, cô ít khi có vai, phải làm việc lặt vặt, thường xuyên lại bị bắt nạt chèn ép. Nhưng cô vẫn kiên trì, âm thầm tập luyện. Mọi thứ thay đổi sau một buổi biểu diễn lớn. Hôm đó, do diễn viên chính bị bệnh, Rachel trở thành diễn viên chính của vở nhạc kịch The Dawn Song. Cô chỉ có 4 tiếng để chuẩn bị cho vở diễn rất khó này. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là Rachel không những hát rất hay mà còn tăng độ khó, trực tiếp làm mới bản thu âm bằng giọng ca cao vút của mình. Khán giả và đồng nghiệp vỗ tay như sấm sau khi vở nhạc kịch kết thúc. Từ đêm đó, cô bắt đầu trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng. Có người mong Rachel chia sẻ bí quyết thành công. Cô chỉ nói: "Tôi rất biết ơn bản thân. Trong những ngày không thấy hy vọng, tôi vẫn cố gắng tập luyện. Nếu không, dù cơ hội đến thật, tôi cũng không nắm bắt được." Thực ra, cuộc đời cũng vậy. Ai cũng phải trải qua giai đoạn khó khăn. Chỉ bằng cách nuôi hy vọng và vượt qua thời kỳ đầu tự tu dưỡng, chúng ta mới có thể nhìn thấy ánh sáng ở tương lai. 2. Quy luật bánh đà. Khi đi xe đạp, bạn sẽ gặp hiện tượng khi mới khởi hành phải đạp thật là mạnh. Sau một vài vòng, mọi thứ mới dễ dàng hơn nhiều. Sau đó, dù bạn chỉ đặt chân lên bàn đạp mà không cần nhiều lực, bánh xe vẫn phải lăn nhanh. Đây chính là quy luật bánh đà. Khi đạt đến thời điểm hạn mức nào đó, trọng lực và xung lực của chính nó sẽ trở thành một phần của động lực. Năm 1955, một chàng trai vừa tốt nghiệp đại học xin vào làm việc cho công ty gốm sứ cách điện. Việc chính là nghiên cứu các vật liệu gốm thế hệ mới. Người này chuyển hẳn vào sống trong phòng thí nghiệm để nghiên cứu suốt ngày đêm. Dù công ty khi đó rất là nghèo, không có nhiều thiết bị hiện đại, cũng chẳng có ai dẫn dắt, chàng trai thường xuyên bị lãnh đạo trách mắng, đồng nghiệp thì cô lập, nhưng vẫn kiên trì trạng thái làm việc như vậy trong 1 năm. Sau đó, anh đã nghiên cứu thành công vật liệu để sản xuất ống tia âm cực trong TV, thứ mà chưa ai làm được thời bấy giờ. Sản phẩm mới giúp công ty nhận được đơn đặt hàng của Panasonic và khiến anh trở nên nổi tiếng. Thanh niên đó là Kazuo Inamori, một huyền thoại kinh doanh của Nhật Bản. Ở tuổi 25, Kazuo Inamori đã tạo ra một phát minh mang tính thời đại trong lĩnh vực gốm sứ kỹ thuật. Ở tuổi 27, ông bắt đầu khởi nghiệp. 40 năm sau đó, ông đã gây dựng được 2 công ty lọt top Fortune 500 là Kyocera và KDDI. Ở tuổi 78, ông được chính phủ mời làm chủ tịch của Japan Airlines. Trong vòng 1 năm,
ông đã hồi phục Japan Airlines từ chỗ đang bên bờ vực phá sản trở thành năm có lợi nhuận cao nhất lịch sử của hãng. Nhà kinh doanh này thường nói, dù khởi nghiệp vô cùng khó khăn, tôi đã không từ bỏ. Đó là điều đúng đắn nhất mà tôi làm trong cuộc đời mình. Ông cũng từng chia sẻ, phần khó nhất của một bài luận là phần khởi đầu. Phần khó nhất của việc xây nhà đó là phần móng. Nhiều thứ đòi hỏi phải đầu tư sức lực ngay từ đầu. Chỉ có vượt qua được giai đoạn đó và tích lũy kiến thức đến một mức độ nhất định, chúng ta sẽ đạt được thành công. Quy luật thứ ba, quy luật cỏ voi. Cỏ voi được mệnh danh là vua đồng cỏ ở châu Phi bởi vì quá trình sinh trưởng rất là khác thường. 6 tháng đầu đời, nó mọc rất là chậm, chỉ khoảng 1 tấc và bị phủ kín bởi những loại cỏ khác. Nhưng nửa năm sau, khi mùa mưa đến, cỏ voi lớn nhanh đến kinh ngạc. Chỉ sau vài ngày mưa, nó có thể đạt tới độ cao 2 mét, tạo thành một bức tường xanh. Đến khi đào rễ lên, người ta mới phát hiện bộ rễ của nó dài tới 28 mét. Hóa ra trong 6 tháng đầu, cỏ voi vẫn không ngừng phát triển và chăm chỉ bén rễ vào lòng đất. Nó lặng lẽ tích lũy sức lực cho mình, chỉ chờ một cơn mưa lớn. Người thành công không bao giờ bỏ cuộc, và người bỏ cuộc không bao giờ thành công. Tất nhiên là bạn có thể tạm dừng để nghỉ ngơi, chuyển hướng, nhưng không được từ bỏ. Trên đời không có cái gì là tự nhiên có được. Không có con đường tắt nào để đi đến đích. Chỉ có âm thầm học hỏi, âm thầm tích lũy kiến thức, vốn liếng, chờ cơ hội để làm giàu mới có thể thành công. Chỉ trong hoàn cảnh đó bạn mới hiểu một điều, cái gọi là may mắn, phép màu, gốc rễ chính là từ nỗ lực mà ra. Làm thế nào tôi có thể thoát ra khỏi làng sương mù của cuộc sống? Câu trả lời được tán thành nhiều nhất là đi thêm vài bước nữa. Ngay khi lúc này đây, quý vị đang xem video chia sẻ này của tôi cũng đang trong tình trạng được nhiều người thắc mắc. Tại sao nội lực của tôi rất mạnh, nhưng vẫn sao không thấy tỏa sáng? Tôi chỉ cười và đáp lại rằng độ sáng của tôi sẽ tùy theo góc nhìn và quan điểm của từng người. Nếu nói sâu hơn là tùy theo nhận thức, kiến thức và đẳng cấp thực sự của mỗi cá nhân đó ở thời điểm hiện tại. Hiểu đơn giản hơn, giá trị của tôi được khẳng định tùy theo mức độ giá trị của bạn. Thưa quý vị, phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Nếu như quý vị thấy hay, hãy like và chia sẻ, gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng, nhớ đăng ký kênh và bấm chuông để theo dõi những bài tiếp theo. Quý vị cũng nên cho tôi biết suy nghĩ của quý vị là như thế nào. Nên nhớ, có quá nhiều khoảnh khắc đen tối trên đường đời. Nếu chúng ta bị coi thường, thất vọng hay ức chế, lúc này mọi sự trì trệ và hèn nhát sẽ chỉ kéo dài giai đoạn u tối mù mịt. Ngược lại, chỉ cần nuốt nỗi đau vào trong và tiếp tục vươn lên, chắc chắn tương lai với ánh sáng rạng rỡ sẽ chờ đón phía trước. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã lắng nghe và đón xem.